ngày 19 tháng Giêng năm 1994. Chúng ta tại xóm Hạ và chúng ta học tiếp về Bát Chánh Đạo. Nhờ học lại Bát Chánh Đạo cho nó quen. Bên đó là chánh kiến, dưới này là chánh gì này? Hình như là chánh nghiệp phải không? Ở bên này là chánh ngữ, bên này là chánh niệm, còn đây là tư duy, đây là định, đây là tinh tấn phải không? Bên này là gì? Nghiệp. Chúng ta đang nói về kinh quan niệm hơi thở. Và 4 cái lĩnh vực quan niệm, tức là thân thọ tâm pháp. Trong cái lĩnh vực thứ hai là lĩnh vực quán chiếu những cảm thọ của chúng ta đó. Thì khi mà có những cảm thọ bình thường thôi, cái cường độ nó không có lớn bao nhiêu, thì chúng ta phải quán chiếu. Và khi cái cảm thọ đó nó có cường độ rất mạnh, thì chúng ta phải biết cách quán chiếu. Và nếu mà không có quán chiếu những cảm thọ khi mà cái cường độ của nó bình thường, thì đến khi mà cái cảm thọ có cường độ mạnh đó, thì chúng ta có thể là không có đủ sức quán chiếu, và chúng ta có thể bị tràn ngập, chúng ta có thể bị áp đảo, chúng ta có thể bị tê liệt bởi một cái cảm thọ mạnh. Cho nên phải thực tập quán chiếu những cảm thọ khi mà cường độ của nó chưa mạnh, để khi mà chúng ta có một cái cảm thọ có cường độ mạnh thì chúng ta biết cách. Khi mà chúng ta có cái cảm thọ có cường độ mạnh đó, thì chúng ta phải biết sử dụng hơi thở, phải biết sử dụng cái tư thế của thân thể, phải biết sử dụng phương pháp thiền hành, và nhất là phải biết sử dụng tăng thân. Tại tăng thân xung quanh ở đó, và cái lúc đó chúng ta như là người chết đuối, chúng ta phải cần tới tăng thân như là một chiếc bè nó cứu mạng cho chúng ta. Nhưng mà tăng thân không phải tự nhiên nó có, tăng thân là phải do chúng ta xây dựng ra. Chúng ta xây dựng từng chút một, giống như người ta bòn vàng từng hột một. Tăng thân như vậy. Trong đời sống hàng ngày chúng ta phải đầu tư nói cái tăng thân của chúng ta. Mỗi cái lời nói, mỗi cái hành động, mỗi cái nhìn, mỗi nụ cười, tất cả đều phải được sử dụng để xây dựng cái tăng thân. Xây dựng tăng thân tức là xây dựng cho chính mình. Và người nào cũng có những lúc khó khăn, và vì vậy cho nên tăng thân là một cái mạng lưới, và nó cứu chúng ta khỏi chết đuối trong những cái lúc mà khó khăn nhất. Vì vậy cho nên con về nương tựa tăng là một cái phép thực tập rất quan trọng. Mình không cần tăng thân của mình là một thánh tăng, mình chỉ cần tăng thân của mình là một phàm tăng là đủ rồi. Tại vì tuy là phàm tăng nhưng mà trong đó có sự thực tập chánh niệm, mà có thực tập chánh niệm tức là có buộc và có pháp ở trong tăng. Từng đó đủ để gọi là tăng bảo. Có những người nói là tôi chỉ tin buộc, tin pháp thôi, tôi không tin tăng. Những người đó không có thực sự tin buộc, không có thực sự tin pháp. Tại vì tin ở buộc đó, tức là tin ở tăng. Nếu buộc mà không có tăng, pháp mà không có tăng thì không có thể hiện được. Nó chỉ là ý niệm thôi. Nói tóm lại là khi mà chúng ta có một cảm thọ có cường độ lớn, thì chúng ta phải biết sử dụng tất cả những cái yếu tố
mà chúng ta đang có để chúng ta có thể quán chiếu nó, có thể chăm sóc nó, có thể chuyển hóa nó và có thể sống sót. Thì những yếu tố đó, trong đó có hơi thở. Hơi thở này là một cái thói quen, tại vì chúng ta đã từng thực tập rồi, ngày này sang ngày khác, tháng này sang tháng khác rồi, thành hơi thở này là một cái thói quen thực tập chứ không phải là một cái lý thuyết nữa. Thành ra đừng có đợi khi có một cảm xúc mạnh thì nói bắt đầu tôi sử dụng cái gì đây hả? Hơi thở, tôi đâu có hơi thở gì đâu, lâu nay tôi đâu có làm ăn gì đâu, tôi có thực tập gì đâu. Thành ra hơi thở đây là một cái vốn có sẵn do kinh nghiệm thực tập mà có. Và hơi thở này nó chuyên chở chánh niệm. Vì mình sử dụng cái thân của mình, tại cái thân của mình trong đời sống hàng ngày mình cũng tu luyện nó. Mình luyện cách đi này, cách đứng, cách nằm, cách ngồi. Thành ra cái thân mình là một cái dụng cụ rất là hay, rất là cần thiết để cho mình có thể chăm sóc được, điều phục được cái cảm thọ của mình. Sử dụng hơi thở, sử dụng cái thân của mình, sử dụng những cái phương pháp như là đi thiền hành, hay là ngồi thiền, hay là thiền nằm. Tất cả những cái đó nó có dính líu tới cái sự đối trị cái cảm thọ lực. Và cuối cùng mình phải sử dụng tăng thân, phải biết sử dụng cái tăng thân xung quanh mình. Nếu mình là một cái giọt dầu trong một bát nước thì rất nguy hiểm. Nếu mà chúng ta sống ở trong tăng thân mà chúng ta không hòa hợp được thì cũng giống như là chúng ta là một giọt dầu trong một bát nước, và như vậy tăng thân nó không có nghĩa. Do đó cho nên ở trong kinh và luật đó, luôn luôn chúng ta nghe nói tới cái hình ảnh là nước với sữa. Nước với sữa nó hòa hợp, nhưng không phải là nước với dầu. Những cái thành phần ở trong tăng thân hòa hợp với nhau như nước với sữa. Và cái bản chất của tăng thân là hòa hợp. Nếu không có hòa hợp thì cái đó không gọi là tăng thân. Cho nên chúng ta mới có danh từ là hòa hợp tăng. Hợp tăng nghĩa là một cái tăng thân đích thực, mà bản chất của nó là sự hòa hợp. Chúng ta biết rằng sau khi rời cái lĩnh vực của thân thể, chúng ta đi sang cái lĩnh vực của cảm thọ. Nhưng mà cảm thọ chỉ là mới, là một loại tâm hành trong số 51 loại tâm hành. Tâm đây tức là tâm hành. Tâm hành tức là những cái hiện tượng tâm lý. Tất cả sự hình thành của những cái hiện tượng tâm lý gọi là tâm hành. Ví dụ như cái giận là một tâm hành, cái lo là một tâm hành, cái buồn là một tâm hành, cái thương là một tâm hành, cái ghét là một tâm hành, cái chán nản là một tâm hành. Chúng ta có rất nhiều tâm hành, rất nhiều loại tâm hành. Và mỗi tâm hành như vậy đó, nó có cái tính chất riêng của nó, và nó có liên hệ tới những cái tâm hành khác. Và tất cả những tâm hành đó nếu đều có hạt giống, có gốc rễ ở trong chiều sâu của tâm thức của mình. Theo đạo buộc Đại Thừa thì có 51 tâm hành, 51 loại tâm hành. Có những cái loại tâm hành nó có cách phổ biến, có những cái loại tâm hành nó có tính cách không phổ biến, có những cái loại tâm hành nó có tính cách nặng nề, có tác dụng đưa chúng ta xuống thấp. Có những cái loại tâm hành nó có tính cách nhẹ nhàng,
và vui tươi, nó có tác dụng chuyển hóa, đưa chúng ta đi lên. Và những cái loại tâm hành nhẹ nhàng đó có tính cách, có tác dụng giải phóng, chuyển hóa thì chúng ta gọi là thiện. Tâm hành ở đây có khi gọi là tâm sở. Những tâm sở thiện, những cái tâm hành thiện và những cái tâm hành bất thiện. Những cái tâm hành có cách phổ biến, phổ quát. Những tâm hành có tính cách đặc biệt. Đặc biệt ở đây tức là nó có mặt trong những cái trường hợp đặc biệt. Có những cái tâm hành nó bất định, nghĩa là có khi thì nó là thiện, có khi thì nó là bất. Ví dụ như tâm hành buồn ngủ, có khi là rất tốt, có khi là không tốt gì cả. Hay là cái tâm hành hối hận. Cái tâm hành hối hận có khi nó tốt, có khi nó không tốt. Nếu mà chúng ta làm một cái gì mà gây ra cái sự đổ vỡ, gây ra cái sự buồn đau cho một người khác, mà nếu chúng ta thấy được và chúng ta hối hận thì cái tâm hành đó, cái tên của nó là hối, vốn được liệt kê vào các tâm hành bất định. Nó là một tâm hành thiện. Và chúng ta lòng tự dặn lòng là từ này về sau mình sẽ không nói như vậy nữa, mình sẽ không có làm như vậy nữa. Thành ra cái tâm hành đó nó có cách đưa mình lên, có thể chuyển hóa, có cách thiện. Nhưng nếu cái sự hối hận đó nó trở thành ra một cái ám ảnh, nó trở thành ra một cái mặc cảm tội lỗi, khiến cho mình làm ăn gì cũng được hết đấy. Đi đứng nói cười nằm ngồi, cái mặc cảm tội lỗi đó nó làm cho mình tê liệt, thì cái tâm hành đó nó không phải là tâm hành thiện nữa, nó là tâm hành bất thiện. Cho nên tâm hành hối được gọi là một tâm hành bất định. Một cái ví dụ khác nữa là tâm hành tầm. Có một tâm hành tên là tầm. Tầm nó có nghĩa là tư duy. Tư duy mà chưa phải là cái thứ tư duy qua lại, mới suy nghĩ thế này thế kia thôi. Thì có khi cái tư duy nó cũng có thể giúp cho mình thấy được, có thể giúp cho mình so sánh được và có cái thấy rõ ràng hơn về cái vấn đề đó. Thì trong trường hợp đó, tâm hành tầm nó có ích lợi, nó là một tâm hành thiện. Nhưng mà nếu mà mình cứ suy nghĩ miên man hoài, nghĩ chuyện này, nghĩ chuyện khác, và cái tư duy của mình nó đưa mình đi phiêu lưu trong thế giới tư tưởng, và mình không có tiếp xúc được với sự sống, mình không có thiền tập được, mình không có thiền hành được. Trong khi đi thiền hành, trong khi mọi người từng bước chân thảnh thơi, an lạc, chuyển hóa, thì cái tư duy của mình nó đưa mình đi trên mây. Thì trong trường hợp đó, tâm hành tầm ở đây là một tâm hành bất thiện. Và trong khi mà mình ngồi thiền, thỉnh thoảng, nhất là trong sơ thiền, thì tâm hành tầm nó có thể có ích lợi. Nhưng mà đến khi sang nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, thì cái tâm hành về tầm và từ nó làm cho mình bất an, làm cho mình không có đi sâu được vào thiền quán. Tại vì thiền quán ở đây là tiếp xúc sâu sắc để chuyển hóa, để nhìn rõ. Mà nếu mà có cái sự tư duy nó kéo những cái sợi tơ dài và nó làm cho cái đầu mình như mớ bong bong, thì
một cái cuộn chỉ rối đó, thì lúc đó tư duy tầm là một cái tâm sở bất thiện. Đứng về phương diện những cái tâm sở thiện thì chúng ta có nhiều cái tâm hành rất là tốt đẹp. Nó nằm ở trong cái chiều sâu của tâm thức của chúng ta. Những cái tâm hành này có thể nó có sẵn, nó có thể đã được trao truyền do các thế hệ cha ông thầy tổ. Ví dụ như cái tâm hành gọi là bất hại. Bất hại là Avihimsa, nó có nghĩa là hiền, là không có ý muốn làm gây đau nhức, gây đổ vỡ cho bất cứ ai, cho bất cứ hiện tượng nào. Cái cây của mình, cái cây đó mà mình cũng không muốn làm cho nó gãy nữa, là bất hại. Đó là một cái tâm rất là tốt, không có muốn tạo ra một đổ vỡ, một sự gãy đổ, một sự hư hại nào trong cái sự sống hết, thì gọi là bất hại. Và bất hại đó nó là tình thương, nó là từ bi. Hay là một cái tâm hành khác là tàm. Tàm tức là sự mắc cỡ. Sự mắc cỡ do chánh kiến nó đưa tới. Nó thấy rõ ràng là mình có đủ những cái điều kiện như vậy, và mình có thực tập như vậy, mình không đáp ứng lại được cái sự trông đợi của thầy, của tổ, của cha, của mẹ, của anh, của em, mình mắc cỡ, thì đó là một cái tâm sự tốt, gọi là tàm. Ví dụ như là tâm hành vô sân. Vô sân tức là sự vắng mặt của cái sự giận hờn. Người kia nói cái gì, làm gì mình vừa hề hề, mình không có giận. Đó gọi là cái tâm hành vô sân. Đó là sự hoan hỷ. Hoan hỷ, cái sự hoan hỷ nguyên chất của nó. Khi mà mình học tâm lý học Phật giáo thì mình học thuộc lòng những cái tâm hành gọi là thiện. Tín, tàm, quý, vô tham, vô sân, vô si, cần, khinh an, bất giật, hành giả, bất hại. Có những cái tâm hành được gọi là bất thiện. Tại vì bất thiện ở đây nó chỉ có nghĩa là nó làm cho rối lên, nó làm cho mờ đi, nó làm cho đen tối đi, nó làm cho mình bị ràng buộc. Bất thiện là như vậy. Và có khi những cái tâm hành bất thiện này được gọi là phiền não. Tại vì nó có tác dụng gây ra những cái ưu phiền, những cái sầu não cho ta và cho người khác, gọi là những phiền não. Tiếng Phạn là klesha. Có khi gọi là hoặc cũng là một cái tiếng để dịch chữ klesha. Hoặc tức là những cái phiền não, những cái mê hoặc, những cái không có thấy rõ, những cái mù mờ không có thấy rõ, những cái nó đưa cho mình đi lầm đường lạc lối, gọi là mê hoặc. Vũ Hoàng Chương: trông ra bến hoặc bờ mê, nghìn thu nợ chết, bốn bề một phương. Trông ra bến hoặc bờ mê. Hoặc tức là phiền não, bến hoặc bờ mê, mê hoặc. Có khi gọi là lậu, asrava. Lậu là nó có cách lộn đầu trở lại, nó có cách đi vòng trở lại, nó tính cách quanh quẩn. Lậu có nghĩa là nó nứt rạn và nó rơi xuống, làm cho mình rơi xuống. Khi mà mình có một cái bình đó, mà nứt một đường đó, và nước ở trong bình nó rỉ ra thì gọi là lậu. Tất cả những cái tâm hành nào đó,
mà có tác dụng đưa mình đi xuống, làm cho mình sa xuống thấp và quanh quẩn trong cái vòng buồn giận, sầu đau, mê hoặc thì đều gọi là lậu. Và khi mình tu học đến cái mức chuyển hóa rồi thì không có cái đường nứt nào nữa, gọi là vô lậu. Vô lậu là không còn nứt rạn nữa. Và những cái phiền não, có những phiền não căn bản và có những cái phiền não thứ yếu. Những phiền não căn bản như là tham, sân, si, mạn, nghi, kiến. Thì có những cái phiền não thuộc cái loại nhẹ hơn, ví dụ như vô tàm, vô quý, trạo cử, hôn trầm, thất niệm, phóng dật, bất chánh tri. Thì học tâm lý học Phật giáo là mình biết được tên, hãy gọi đúng tên tôi, tất cả mọi cái tâm hành của mình, những cái tâm hành bất thiện, những cái tâm hành thiện, những cái tâm hành phổ quát, những cái tâm hành đặc biệt, những tâm hành bất định. Những cái tâm hành phổ quát nó gồm có 5 là tác ý, xúc, thọ, tưởng, tư. Đặc biệt là dục, thắng giải, niệm, định và tuệ. Mà các vị đã học duy biểu học rồi thì là biết được cái tên gọi cũng như là cái bản chất của từng tâm hành đó. Thành ra mình không có thể nào đi lui trở lại để mà cắt nghĩa những cái tâm hành kia. Ở đây mình chỉ nêu tên một vài tâm hành để mình có một cái ý niệm tổng quát thế nào là tâm hành mà thôi. Vậy thì trong cái lĩnh vực tâm hành đó, mình có tới 51 loại tâm hành, nó thay phiên nhau, nó phát hiện trong cái tâm thức của mình. Và mỗi khi một anh chàng tâm hành mà phát hiện thì mình phải dùng cái ánh sáng chánh niệm để mình nhận diện cái tâm hành đang có mặt. Trước hết gọi là sự nhận diện đơn thuần. Ví dụ mình đang buồn thì mình biết là mình đang buồn. Chỉ cần biết rằng mình đang buồn thôi. Mà nếu mình dùng cái ý thức đó và mình ôm lấy cái buồn của mình soi ánh sáng vào cái buồn của mình, thì có thể là trong vài phút sau mình thấy được cái bản chất của cái buồn của mình. Và cái đó là tâm sở tuệ nó đi tới. Niệm nó đưa tới định, định nó đưa tới tuệ. Hôm nay trời nhẹ lên cao, tôi buồn, không hiểu vì sao tôi buồn. Lúc đầu thì không hiểu vì sao tôi buồn, nhưng mà phải thực tập chánh niệm. Rồi thì có niệm, có định, có tuệ, tự nhiên mình biết tại sao mình buồn rồi. Thì mình mỉm cười một cái thì cái buồn đó nó tan. Thì khi mà chúng ta quán chiếu tâm hành thì chúng ta làm cái công việc nhận diện đơn thuần là có một cái tâm hành như vậy. Cái tâm hành đó ví dụ như là tâm hành buồn, thì khi mà nó phát hiện lên trên mặt phẳng ý thức, có thể chúng ta không có nhận diện được nó. Nó kéo chúng ta đi sang bên này, nó kéo chúng ta đi sang bên kia. Nó kéo chúng ta tới cái tư duy này, nó kéo chúng ta tới cái hoài niệm kia. Mà hoàn toàn chúng ta không có biết. Chúng ta hoàn toàn bị xỏ mũi bởi cái tâm hành gọi là buồn. Cái tâm hành buồn đó nó kéo những cái tâm hành khác tới. Nó làm như là cái sân khấu vắng người. Nó làm mình không có cái lồn hết. Trong khi đó thì phương pháp thực tập là phải nhận diện sự có mặt của tâm hành gọi là buồn. Người tu hành là người phải có mặt để nhận diện. Đừng có bao giờ để cho cái sân khấu của tâm ý nó trống cả. Và vì vậy cho nên là trong tăng thân là mình phải tu học
đi đứng nằm ngồi trong chánh niệm để mình biết cái gì đang xảy ra, trở về giây phút hiện tại để biết cái gì đang xảy ra trong trường hợp này là một cái tâm hành gọi là buồn. Và cái phương pháp là rất đơn giản, là dùng hơi thở, dùng bước chân, hoặc là dùng cái gì đó tùy theo mình để phát khởi chánh niệm về cái buồn. Tôi đang buồn và tôi biết rằng tôi đang buồn, thì tự nhiên cái tình trạng nó đổi khác liền. Tức là thay vì cái tâm hành buồn đó, nó độc diễn, thì mình đưa tới cho nó một người bạn, nghĩa là có một tâm hành khác gọi là tâm hành niệm. Tâm hành niệm, tâm hành niệm là một trong 5 cái loại tâm hành gọi là biệt cảnh. Biệt cảnh tức là particulier, còn biến hành đó là universel. 5 cái tâm hành phổ biến thì gọi là 5 tâm hành biến hành, còn 5 tâm hành biệt cảnh đó là 5 tâm hành particulier, trong đó niệm tức là chánh niệm. Và cái đối tượng của chánh niệm bây giờ là cái buồn của mình, tại vì chánh niệm luôn luôn nó phải có đối tượng. Khi mình thở vào, mình biết là mình đang thở vào, thì đối tượng của chánh niệm là hơi thở vào. Khi mình buồn mà mình biết là mình buồn, thì đối tượng của chánh niệm là cái buồn của mình. Tôi đang thở vào và biết rằng tôi đang buồn. Tôi đang thở ra và tôi đang mỉm cười với cái buồn của tôi. Nó buồn ơi chào mi đó. Đó là chánh niệm về cái buồn. Thì lúc đó nó có cái tình trạng của sự tu hành ở trong con người của mình. Có cái buồn nhưng mà có chánh niệm về buồn. Tu là như vậy. Tu không có nghĩa là không có buồn. Tu có nghĩa là buồn thì biết là mình buồn. Và cố nhiên chánh niệm là một cái vùng năng lượng, nó ôm lấy cái buồn của mình, nó dọi ánh sáng vào đó, nó chăm sóc cái buồn của mình. Nhà có chủ, chùa không phải là chùa Bà Đâm. Và nếu mà mình biết chăm sóc những cái tâm hành của mình như vậy, thì những tâm hành của mình nó sẽ được chuyển hóa, nó sẽ được nuôi dưỡng. Nếu đó là những cái tâm hành thiện, nó sẽ được chuyển hóa. Nếu đó là những cái tâm hành bất thiện, những cái phiền não, chúng ta phải vẽ cái vòng tròn kia trở lại. Nó tượng trưng cho cái vòng tròn này, nó tượng trưng cho cái tâm của mình. Và cái phần dưới của tâm của mình, nó tượng trưng cho cái phần vô thức, cái phần tiềm thức, cái phần mà chúng ta gọi là tâm địa. Tâm địa là đất tâm, mà trong đạo Phật thường gọi là tàng thức. Tàng nó có nghĩa là cất giữ. Và cái phần trên đó, nó là cái sân khấu. Ở trên đó những cái tâm hành của mình nó phát khởi. Nói tóm lại là tất cả những cái tâm hành của mình đều nằm sẵn ở dưới tàng thức, với tư cách của những cái hạt giống gọi là chủng tử, bija. Cái buồn của mình trước khi nó phát hiện thì nó nằm sẵn ở trong cái tàng thức của mình rồi. Bây giờ nghe đọc một câu thơ, hay là nghe trời có gió heo may chẳng hạn, thì tự nhiên cái hạt giống của cái buồn này nó được tưới và nó phát hiện lên trên này là một tâm hành buồn. Và cố nhiên là chúng ta có 51 loại tâm hành tiềm tàng sẵn trong chiều sâu của tâm thức. Những cái tâm hành thiện, những cái tâm hành bất thiện, vân vân, có đủ thứ hết.
Cho nên cái danh từ tâm địa là một danh từ rất hay. Tâm địa tức là đất tâm. Tại vì đất của tâm nó gìn giữ tất cả những cái hạt giống ở trong lòng nó. Có thể là mình có những cái hạt giống của hạnh phúc nhưng mà bị chôn vùi rất lâu ở trong đất tâm. Rồi sáng hôm nay, sau bao nhiêu tuần lễ vun tưới, nhờ sự có mặt của tăng thân, nhờ nụ cười, nhờ hơi thở, và một cái hạt giống hạnh phúc lâu nay chưa bao giờ nở, nó nở. Mình vui. Thì cái sự phát hiện của cái hạt giống niềm vui này, nó là cái công trình của cái sự thực tập tưới tẩm của chính mình, của tăng thân mình, của hoàn cảnh mình. Mưa xuân nhẹ hạt, đất tâm ướt, hạt đậu năm xưa hé miệng cười. Thành ra người nào cũng có những hạt giống của hạnh phúc ở trong lòng cả, trong đất tâm cả. Nhưng mà phải có thầy, có bạn, có tăng thân, có sự thực tập, nó mới làm cho hạt giống đó động tới được. Và sự thực tập như là nước mưa, nó thấm vào, nó làm cho cái hạt giống đó nó nảy mầm và nó lên hoa, lên trái. Thì niệm, quán niệm, nó có nghĩa trước hết là ý thức được, nhận diện được sự có mặt của một tâm hành. Tâm hành nào cũng cần được nhận diện cả. Và khi mà mình nhận diện rồi á, cái tâm hành đó đã được mình nhận diện rồi á, thì cái tâm hành đó nó được săn sóc. Nếu nó là một tâm hành tốt á, thì nó sẽ được phát triển. Nếu đó là một cái tâm hành bất thiện, gây đau khổ, thì chánh niệm nó sẽ mang tới một cái sự chuyển hóa. Và trước hết chánh niệm cho chúng ta thấy được sự có mặt của nó, không những trên cái sân khấu của ý thức mà ở dưới chiều sâu của tàng thức. Và cái phần trên này ta gọi là ý thức, và phần dưới ta gọi là tàng thức. Ý thức và tàng thức tuy là hai mà nó là một. Tàng thức là cái phần thâm sâu của ý thức, ý thức là cái phần bên trên của tàng thức. Thành ra nói nó là một cũng được, nói nó là hai cũng được, cái đó không có quan trọng mấy. Khi chánh niệm của chúng ta tiếp xúc được với những cái tâm hành, khi các tâm hành này phát hiện, thì chánh niệm của chúng ta từ từ tiếp xúc được với cái chiều sâu của những tâm hành đó. Nghĩa là chúng ta không những tiếp xúc được với phần ý thức, mà chúng ta tiếp xúc được với cái phần tàng thức nữa. Khi mà chúng ta nhìn vào một em bé, nói, cười, đi, đứng, nhảy nhót, thì rõ ràng là chúng ta nhìn vào phần hiện tượng. Chúng ta đâu có thấy ba, má, tổ, tiên, ông, bà, văn hóa của em bé đâu. Chúng ta chỉ thấy em bé. Nhưng mà chúng ta thấy cái cách nó nói, thấy cách nó cười, thấy cách nó nhảy, thấy cách nó phản ứng. Và tiếp xúc được với những cái đó, chúng ta đi sâu vào những cái cội nguồn, những cái gốc rễ, những cái hạt giống. Ta thấy được những cái mà ban đầu ta không có thấy được. Ta thấy được xã hội của em bé, ta thấy được cha, mẹ, ông bà của em bé, ta thấy được hết. Nhìn vào hoa trái mình thấy được gốc rễ. Ở đây cũng vậy. Nhìn vào sự biểu hiện của những tâm hành, mình biết được cái giá trị của tàng thức, của chính bản thân mình và của cái người kia. Ví dụ như cái nỗi buồn này, ban đầu ta tưởng là một cái nỗi buồn vô cớ, một cái nỗi buồn nhẹ nhàng thôi. Nhưng mà tại vì cái thấy của chúng ta chưa sâu sắc, có thể đó là một cái nỗi buồn rất là sâu sắc, có thể đó là một nỗi sầu vạn cổ,
tức là cái nỗi buồn đã được nhiều thế hệ ông bà tổ tiên nó trao truyền lại. Khi mà chúng ta nghe một cái điệu ru miền Nam hay là điệu ru sa mạc miền Bắc, cái điệu ru có thể ban đầu hơi buồn buồn thôi, mình nói cái điệu ru này hơi buồn buồn. Tại vì chúng ta không có tiếp xúc được với cái điệu ru đó trong cái chiều sâu của nó. Có thể là có những cái thế kỷ giặc giả, đã có những cái hàng trăm năm giặc giả, hàng trăm năm đói khổ, hàng trăm năm áp bức nó đi ngang qua cái lịch sử của cha ông của chúng ta. Và bây giờ đây cái tiếng ru rầu rầu đó, tuy là nói như vậy đó, nói nhưng mà nó mang ở trong lòng đó, nó mang ở trong cái âm hưởng của nó lịch sử của hàng ngàn năm bị áp bức, bị nô lệ, bị đói khổ. Tiếng bà ru cháu buổi trưa, chang chang nắng hà vọng đưa rầu rầu. Đó là hai câu của Hoàng Cầm. Chang chang nắng hà vọng đưa rầu rầu. Cái tiếng bà ru cháu nó có thể là tiếng kêu than của hàng trăm năm, hàng mấy trăm năm sống ở trong cái tình trạng nghèo khổ, áp bức. Và chỉ có chánh niệm, chỉ có thiền quán mới cho chúng ta thấy được và tiếp xúc được với cái chiều sâu của một cái tâm hành mà thôi. Thành ra một cái tâm hành đó, ban đầu mình chỉ nhận diện đơn thuần sự có mặt của nó thôi. Nhưng mà từ từ mình tiếp xúc sâu sắc, mình thấy được cái bản chất của nó trong chiều sâu tâm thức. Tưởng là một tâm hành, một cái loại tâm hành rất là quan trọng. Quan trọng cho đến nỗi nhiều khi được đem ra để mình nghiên cứu riêng. Chúng ta hãy nhớ lại cái trái quýt. Trái quýt có 5 múi. Cái múi đầu là sắc, tức là thân thể của chúng ta. Cái múi thứ hai là thọ, tức là những cái cảm thọ vui buồn, dễ chịu khó chịu chúng ta. Cái múi quýt thứ ba là tưởng là cái tri giác của chúng ta, là perception. Và cái múi thứ tư là hành, tức là những cái tâm hành. Và múi thứ năm là thức. Đây là cái lối phân chia theo ngũ uẩn, 5 uẩn. Cái thân thể chúng ta biết rồi. Thọ là múi quýt thứ hai, gồm có những cái cảm thọ dễ chịu, khó chịu và trung tính. Và tưởng, tức là múi quýt thứ ba, riêng về tri giác. Và chúng ta biết rằng thọ là một tâm hành, tưởng là một tâm hành khác. Và hành ở đây là tất cả những tâm hành còn lại, nghĩa là 49 tâm hành. 49, 50, 51. Và thức ở đây tức là cái phần tàn thức. Chúng ta phải hiểu 5 uẩn như vậy. Thức ở đây là tâm địa, là chỗ chôn giữ tất cả 51 loại tâm hành và được phát hiện trong 3 múi quýt ở giữa. 3 múi quýt ở giữa là cái phòng khách. Và múi quýt thứ 5 là cái chiều sâu vô thức của chúng ta. Hai cái hình này chúng ta phải gắn liền với nhau. Vậy thì không những thọ là một tâm hành quan trọng, đáng được đưa ra để nghiên cứu riêng như là một uẩn, mà tưởng cũng vậy. Tưởng là một tâm hành quan trọng, cần được đưa ra như là một đối tượng nghiên cứu riêng. Và hành ở đây là tiếng gọi chung của 49 tâm hành còn lại. Vậy thì chúng ta vừa mới nói tới tưởng như là một tâm hành.
một tâm hành quan trọng. Tưởng tức là cái tri giác của chúng ta về một cái việc nào đó, tìm điều gì đó. Thì tưởng nó cũng có nguồn gốc, nó cũng có hạt giống của nó ở dưới tàng thức. Thì khi mà chúng ta nghe một cái câu ru của bà ru cháu, thì cái tiếng ru đó nhiều người nghe lắm. Những người có mặt nghe tiếng ru đó có thể là những người ở thành phố đi về, có những người từ ở thôn quê đi tới, có những người bạn từ ngoại quốc qua thăm. Ví dụ như chúng ta có 10 người ngồi nghe cái câu ru, thì câu ru đó nếu mà đem máy mà thâu thanh thì chúng ta có thể xác định được cái tính cách khách quan của câu ru, tức là những cái âm điệu của nó thế này thế kia thế nọ. Nhưng mà 10 người nghe câu ru đó, nó có 10 cái tưởng khác nhau. Cũng âm thanh đó mà chúng ta có cái nhận thức khác nhau. Có một người đã từng nghiên cứu về nhạc dân tộc ở Phi Châu. Họ đã từng nghe những cái tiếng ru của các bà mẹ Phi Châu. Thì bây giờ họ so sánh tiếng ru hời của một bà mẹ Việt Nam, và họ có cái tưởng, có một cái tri giác, có cái so sánh. Mà cái so sánh của người đó, cái tưởng của người đó mình không có được, mình khác. Có thể là mình chỉ nghe với cái tâm của một người đã từng ngày xưa được nghe tiếng ru, hoặc là tiếng ru miền Trung, hoặc là tiếng ru miền Nam. Bây giờ mình nghe tiếng ru miền Bắc. Mình đã sinh ra ở miền Trung hay mình đã sinh ra ở miền Nam, mình đã nghe tiếng ru em của một bà mẹ miền Trung, mình đã từng nghe tiếng ru em của một bà mẹ miền Nam. Bây giờ đây mình có dịp nghe tiếng ru em của một mẹ miền Bắc. Vậy thì đối với mình, cái tưởng của mình, cái tri giác của mình về tiếng ru đó, nó có cách chủ quan. Cái tưởng của nhà nghiên cứu nhạc dân tộc mà từng nghiên cứu ở Phi Châu rồi, thì khi mà so sánh hai cái điều ru thì cái tri giác đó nó cũng có cách chủ quan. Hai cái nhận thức nó khác nhau. Còn nếu mình đang lo danh lợi, đang lo lắng, thì mình nghe tiếng ru đó mà mình có một cái nhận thức nó khác, mình không có để ý tới mấy. Vì vậy cho nên mình có thể nói rằng là khi 10 người mà cùng lắng tai nghe một cái điều ru thì có thể có 10 cái tri giác khác nhau về tiếng ru. Đứng về phương diện hình ảnh cũng vậy. Chúng ta nhìn lên trời và thấy một đám mây, 10 người nhìn một đám mây và 10 người có một tri giác khác về đám mây. Tùy theo cái vui, cái buồn, cái nhớ nhung, cái giận dữ của chúng ta mà đám mây đó nó là con chó, hay là cái búa, hay là cái áo măng tô. Tùy theo cái tâm trạng chủ quan của mỗi người chúng ta. Vậy thì cái tưởng đó, cái tri giác mà mình đang có ở trong cái tâm của mình đó, mình phải biết rằng nó có thể mang nặng tính chất sai lầm của nhận thức chủ quan. Và thường thường đó, mình căn cứ trên cái tưởng của mình để mình hành động. Mình nói được hay là nói không được, mình nói bậy hay là không bậy, nói trúng hay nói sai, mình hoan hỷ hay là mình không hoan hỷ, tất cả những cái điều đó đều căn cứ trên cái tưởng của mình cả. Mình chê, mình khen, mình lên án hay là mình tán thán, tất cả những cái điều đó đều căn cứ vào cái tưởng của mình. Nhưng mà than ôi, cái tưởng của mình nó có thể chứa được rất nhiều tính cách chủ quan của mình, mà trong những cái tính chất đó là có những cái phiền não ở trong con người của mình. Cái tưởng của mình nó được làm bằng chất liệu phiền não của mình.
Những cái phiền não đó có thể là tham lam, giận dữ, si mê, tà kiến, thành kiến. Căn cứ trên cái tưởng đó mà mình có những cái buồn, có những cái vui, có những cái niềm khổ đau, có những cái niềm hạnh phúc. Và vì vậy cho nên quán niệm, quán chiếu về cái tưởng của mình là rất là quan trọng. Ví dụ chúng ta có một ý niệm về hạnh phúc, thì cái ý niệm hạnh phúc đó là một cái tưởng. Trong cái đầu của mình, nó không phải là cái đầu không, ở dưới cả cái tiềm thức của mình, nó đưa ra cho mình một cái ý niệm như vậy là mình chỉ có hạnh phúc khi mà cái tình trạng nó như thế này, thế này, thế này, mình đạt được cái này và cái này. Thường mỗi người đều có một cái quan niệm về hạnh phúc như vậy. Mà trong hầu hết các trường hợp, cái quan niệm đó của mình về hạnh phúc, nó là cái trợ lực đầu tiên của hạnh phúc. Mà có một anh chàng đó, anh tin chắc trên 100% là nếu mà anh không cưới được cái cô đó thì là đời anh là địa ngục thôi, đời anh không có đáng sống nữa. Anh tin chắc như vậy. Anh tin chắc cho đến nỗi là không ai có thể nói anh nghe được cả. Quý vị có nhớ câu chuyện con muỗi, cái chuyện thần thoại về con muỗi? Là anh chàng đó cưới một cô rất là có nhan sắc, nhưng mà cưới được vài ngày thì cô đó chết. Và anh điên lên. Anh có nghĩ tới chuyện chôn tại anh thương quá đấy. Mà cô đã bắt đầu hôi rồi. Anh đã làm nghề thương hồ. Thành ra anh đi lạy lục người này, lạy lục người khác để người ta cứu mạng của cô đó. Thì tới cái ngày thứ tư, thứ năm mà cô đó cô đã hôi rồi thì anh mới ghé một cái bến đó, anh thấy có một cái ông lão tóc râu bạc rất là đẹp. Thì anh nghĩ là ông tiên, anh mới lên anh lạy như là tế sao, cầu xin ông lão cứu mạng. Ông lão nhìn anh với một cái cặp mắt rất là thương hại. Ông ấy đi xuống đò, ông nhìn cô gái, ông nói thôi con để cho nó chết cho rồi. Con nhỏ này mà nó sống thì là con thất điên bát đạo, con khổ lắm. Nó không, xin lão cứu cho con. Thì cuối cùng ông nói thôi bây giờ con ráng chịu ha, con đã tin chắc như vậy rồi ha, thì con hãy cắn ngón tay rồi con nhỏ xuống ba giọt máu cho nó nuốt. Thì sau khi mà anh chàng làm như vậy rồi thì là cô gái sống dậy, anh ta mừng quá. Nhưng mà 6 tháng sau thì anh tìm ra sự là người đàn bà kia là một người phản bội, một người làm cho anh đau khổ cùng cực trong đời. Cuối cùng người đàn bà kia đã bỏ anh đi theo một người con trai khác làm cái nghề thương hồ, nhưng mà giàu có hơn. Thì đối với anh đó, là khi mà anh cúi sụp xuống anh lạy cái ông lão kia, thì cái tượng của anh là vậy, là đời anh mà không có người đàn bà đó thì có nghĩa gì nữa, đâu nữa là chết thôi. Tại vì anh sẵn sàng để tự tử mà. Mà cũng vì anh sẵn sàng để tự tử cho nên ông già ông mới cứu anh bằng cách làm cho cô kia sống vậy. Thì khi mình đã có một cái quan niệm về hạnh phúc rồi á, thì mình chết vì quan niệm đó. Nếu mà mình không được cái đó, mình không có làm được cái đó, thực hiện được cái đó, thì đời mình không có nghĩa gì nữa. Trong khi có cả hàng ngàn, hàng vạn, hàng triệu cái điều kiện của hạnh phúc mà mình không có tiếp xúc được, mình dẫm đạp lên mà đi. Thành ra cái ý thức, cái quan niệm về hạnh phúc đó là một cái tưởng của mình. Và chính cái tưởng của mình nó làm cho mình không có hạnh phúc, nó chặn đường cái hạnh phúc của mình. Tưởng trước hết là một cái vọng tưởng. Tri giác đó, trước hết là tri giác sai lầm. Mà khi mà chúng ta
nhìn thấu được vào trong cái bản chất của tri giác rồi thì chúng ta thoát được khỏi tri giác. Lúc bây giờ không còn là tri giác nữa mà nó là trí, nó là cái thấy đạt đạo. Cái đó không gọi là tưởng nữa, mà cũng không phải là phi tưởng, không phải tưởng mà cũng phải là phi tưởng. Đó là một cái thấy rất là sáng, rất là đúng, nó phù hợp với thực tại. Vậy thì chánh niệm á, nó ôm lấy cái buồn của mình, nó giúp mình nhận diện được cái buồn của mình. Nó ôm lấy cái vui của mình, nó giúp mình nhận diện được cái vui của mình. Nó ôm lấy cái tưởng của mình để mình có thể nhận diện được cái tưởng của mình. Và cái năng lượng của chánh niệm tiếp tục ở lại với những cái tâm hành đó để mà soi sáng. Một ngày kia mình sẽ thấy được cái nguồn gốc, cái gốc rễ sâu sắc của những cái tâm hành kia. Và cái quá trình tu tập á, là đi thiền hành, là ngồi thiền, là ăn cơm im lặng, là sống tỉnh thức trong từng giây phút. Tại vì chỉ có cách đó mới nhận diện và mới quán chiếu được thôi. Và mình phải tự làm lấy, chứ còn người khác không có làm lấy được cho mình. Mình phải tự làm lấy. Mỗi cái giây phút ở trong đời sống hàng ngày của mình là công phu. Mỗi cái bước chân của mình, mỗi cái hơi thở của mình đều là cái tinh lực của chánh niệm để soi thấu cội nguồn và cho mình thấy được cái gốc gác của những cái tâm hành kia. Và không những soi thấu mà còn chuyển hóa nữa. Chúng ta hãy vẽ cái vòng tròn nhỏ ở đây để tượng trưng cho một người. Và chúng ta vẽ một cái vòng tròn nhỏ khác tượng trưng cho một người thứ hai. Hai người này trong cái đời sống hàng ngày đã tiếp xúc với nhau và đã có những cái tiếp xúc chung trong cái môi trường sinh hoạt của mình. Cái vòng tròn màu xanh đó, nó tượng trưng cho cái hoàn cảnh. Đây là cái hoàn cảnh chung của hai người. Và trong người này chúng ta gọi là A. Nó có cái tưởng, nó có cái vui, nó có cái buồn của cái người A này. Cái gốc của nó nằm sâu ở trong cái tàng thức. Vì những cái hạt giống về nhận thức, về hạnh phúc, về khổ đau ở trong chiều sâu của mình, và với một vài cái tiếp xúc trong cái hoàn cảnh và với cái người kia, mình tạo ra trong con người của mình một cái tưởng, và mình căn cứ trên cái tưởng đó mình đoán định, mình quyết định, mình hành xử đối với người kia. Người kia cũng vậy. Người kia cũng có những cái khối vui buồn nhận thức của mình, và cũng đã đưa tới một cái tưởng. Cái tưởng này nó cũng có thể là do cái sự tiếp xúc với người kia và với cái hoàn cảnh trong đó mình sống chung với người kia. Rõ ràng là có hai cái tưởng, và hai cái tưởng đó có thể chống nhau. Có thể chống nhau. Tôi có một ý niệm về anh. Anh có một ý niệm về tôi. Tôi có một hình ảnh về anh. Anh có một cái hình ảnh về tôi. Và chúng ta căn cứ trên cái tưởng của chính mình để đối xử với người kia. Tất cả những cái đau khổ của con người trong cái sự giao thiệp với nhau, trong cái sự tiếp xúc với nhau, nó phát sinh ra từ cái tưởng của mình về mình và tưởng của mình về người kia. Mà cái tưởng đó có thể là nó chứa đựng đầy dẫy những cái sai lầm ở trong đó.
Cái khởi điểm của sự tu học á là phải đặt lại cái vấn đề về cái tưởng của mình, cũng như là cái hạnh phúc chân thật á, mình đạt được từ cái chỗ mình xét về cái quan niệm của mình về hạnh phúc. Mình có một cái quan niệm về hạnh phúc, và đôi khi chỉ cần liền bỏ quan niệm hạnh phúc đó đi thì tự nhiên mình có hạnh phúc. Mình rất là kỳ lạ, nhưng mà thường thường là nó như vậy. Mình đặt cái điều kiện là nếu tình trạng nó như thế này, như thế này, như thế này, nếu mình có cái này, có cái này, nếu mình không có cái này, không có cái này, không có cái này, thì mình có hạnh phúc. Đó là phạm vi, đó thuộc về cái phạm vi cái tưởng của mình, cái ý niệm của mình. Trong cái hoàn cảnh đó mình có thể, sự thực mình có thể có hạnh phúc rất nhiều, nhưng mà chính vì cái tưởng này cho nên bị kẹt, cho nên mình mới không có hạnh phúc. Cái tưởng này không phải là cái tưởng đối với cái người kia mà thôi, cái tưởng này là cái tưởng đối với chính mình. Mình có một hình ảnh rất là sai lầm về mình, và đồng thời mình có một hình ảnh rất sai lầm về cái hoàn cảnh và về cái người kia. Và tất cả sự tu học, tất cả những cái nỗ lực của sự tu học là phải nhắm tới phá cho nó tan tành cái tưởng kia. Cũng như là nếu mà trong mật của mình nó có sạn thì mình phải dùng tia laser đó, mình tập trung, mình làm thế nào chĩa đúng cái tia laser đó vào ở trong cái cục sạn. Và khi mà chĩa đúng rồi thì mình bắn vỡ cái cục sạn đó. Cái đối tượng của sự tu học của mình là cái tưởng của mình. Cái tưởng gọi là cái vọng tưởng. Cái vọng tưởng của mình về hạnh phúc, về sanh, về diệt, về tới, về đi, về nhiều, về một. Những cái vọng tưởng căn bản đó. Và cái tinh lực của mình là chánh niệm. Mình phải chĩa hết tất cả cái nguồn năng lượng chánh niệm của mình vào đối tượng của cái tưởng đó. Và đến khi cái tinh lực đó nó mạnh, nó chính xác rồi thì mình làm phá vỡ cái tưởng đó thì mình được giải thoát. Mà trong cái đời sống hàng ngày của sự tu tập á, mình làm cái gì nếu không phải là làm cái đó? Mình đi thiền hành để làm gì? Mình ăn cơm im lặng để làm gì? Mình học kinh để làm gì? Thực tập thở để làm gì nếu không phải để làm cái chuyện đó? Mình có một cái tri giác về mình, tri giác đó có thể đầy dẫy sai lầm. Mình có một cái tri giác về người, tri giác đó có thể là đầy dẫy sai lầm. Nếu một ngày, nếu 2 ngày, nếu 1 tuần, nếu 2 tuần mà tri giác của mình vẫn còn y nguyên, không có thay đổi, thì mình đâu có thực tập quán chiếu gì đâu, mình đâu có tu tập gì đâu. Cái thấy của mình về người kia nó vẫn giống hệt như vậy. Cái sự ganh tị của mình đối với người kia nó còn y nguyên như vậy. Cái sự giận hờn của mình đối với người kia nó vẫn còn y nguyên như vậy. Thì cái gì đã xảy tới trong cái tuần lễ vừa qua, trong 2 tuần lễ vừa qua, tức là mình không có thực tập gì cả. Mình có một cái khái niệm, một cái nhận thức về người đó và về chính mình. Chính cái nhận thức đó, cái khái niệm đó là cái đối tượng của sự tu học của mình. Cái tưởng của mình về chính cái bản thân của mình bám vào cái nhận thức của mình về người bạn của mình, rồi mình cứ tiếp tục mình khổ đau, mình giận hờn, mình ganh ghét, rồi cái sự thực tập của mình nó không có đi tới sự thành công nào cả. Đó là do thiếu niềm tin. Chúng ta biết rằng mỗi khi mà chúng ta đi thiền hành, mỗi bước chân, một bước chân thiền hành thôi, nó đã có cái tác dụng của nó.
Có thể là trong khi đi thiền hành chúng ta bước 700 bước, 800 bước, nhưng mà chúng ta đừng có nghĩ rằng chỉ có bước ít nhất là 500 hay là 600 bước nó mới có kết quả. Nghĩ như vậy là nó sai. Một bước chân duy nhất thôi nó cũng đem lại cái kết quả của nó, giống như là một cái sự so bóp của chính mình, hay là một ngụm nước mình uống vào, nó đóng cái vai trò chuyển hóa của chính nó. Mỗi cái hơi thở của mình cũng vậy, mỗi bước chân, mỗi cái sự thực tập của mình đều phải được diễn biến theo cái tinh thần đó mới được. Và khi mà mình có niềm tin ở nơi sự thực tập của mình thì nó biểu lộ ra trong cái sự thực tập đó. Mình đi, người ta thấy có sự sống trong khi mình đi. Mình ngồi, người ta thấy có sự sống trong khi mình ngồi. Nó có cái gọi là chánh tinh tấn ở trong đó. Còn nếu không thì cái yếu tố chánh tinh tấn nó không có. Cái tượng của mình nó có đó là tại vì những cái điều kiện trong lịch sử tâm lý mình và những cái điều kiện lịch sử trong cái xã hội mình, trong cái gia đình mình, nó đưa tới cái tượng của mình. Cái tượng của mình nó là con đẻ của những cái điều kiện, những cái nhân duyên đã tới trước mình, và nó đã tới từ nhiều phương hướng, từ nội tâm, từ tổ tiên, từ giáo dục, từ cái thói quen của mình. Và nếu mình không có sẵn sàng để chiếu rọi cái ánh sáng chánh niệm vào trong cái tượng của mình